Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với bản tin Mastalk, giải mã thị trường của công ty chứng khoán BRSF Việt Nam. Tôi là Diệu Ái, chuyên viên tư vấn, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong bản tin ngày hôm nay. Sắc đỏ dường như bao trùm thị trường chứng khoán trong tuần qua và kết thúc tuần với phiên giảm điểm hơn 20 điểm. Và Ái tin rằng với diễn biến như vậy thì quý nhà đầu tư sẽ có những thắc mắc rằng thị trường tuần tới có phục hồi hay không, và diễn biến của khối ngoại có đã kết thúc đà bán ròng hay chưa. Và Diệu Ái xin mời quý nhà đầu tư cùng chào đón anh Tiến Hưng, chuyên viên phân tích cấp cao của công ty chứng khoán BRSF Việt Nam, để cùng giải đáp những thắc mắc này của quý nhà đầu tư. Em xin chào anh Tiến Hưng. Anh xin chào Diệu Ái và quý nhà đầu tư. Dạ vâng, với những chia sẻ của em vừa qua thì anh có thể cho quý nhà đầu tư thêm những thông tin cụ thể hơn được không ạ? Thì chắc hẳn em cũng biết là tuần vừa qua là một tuần giao dịch khá là biến động, với cái phiên thứ hai và thứ sáu chốt tuần là VN Index đều tràn ngập trong sắc đỏ và có những lúc giảm điểm hơn 20 và 30 điểm. Thì một điểm đáng lưu ý đó là trong tuần vừa qua là một cái tuần giao dịch gần như sẽ là chốt của quý 2 và là tuần cuối cùng của tháng 6. Thì cái diễn biến ở trong phiên thứ sáu thì đó là một cái hoạt động mà chốt náp của các quỹ đầu tư khi mà kết thúc một cái quý của mình là ở trong quý 2. Thì trong cái phiên đó thì VN Index đã đóng cửa ở mức là 1.245 điểm, là đã ghi nhận là mức giảm là 36 điểm so với tuần trước, và mức này là giảm khoảng 2,9%. Bên cạnh đó thì có một điểm đó là khối lượng giao dịch ở trong tuần vừa qua, khi mà khối lượng giao dịch trung bình trong một phiên lại ghi nhận ở mức là giảm là 8,8%, là ước tính đạt là hơn là 673 triệu đơn vị. Cái việc mà VN Index đã mất cái ngưỡng hỗ trợ khá là mạnh tại 1.250 điểm thì đã khiến cho điểm số đánh giá kỹ thuật của VN Index, nếu như ở những tuần trước đó là vẫn duy trì ở mức là +1 hoặc là khả quan, thì tuần này đã rơi về cái mức là -3 và tiệm cận với cái vùng đánh giá là tiêu cực. Bên cạnh đó thì các chỉ số khác như là VN30 cũng đã dần dần chuyển từ trạng thái khả quan sang trung tính, và các chỉ số khác như là VN30 F1M, VN Diamond và VN FinSelect là hầu như đã chuyển hẳn sang trạng thái đánh giá là tiêu cực. Dạ vâng, với một tuần giao dịch ảm đạm như vậy thì anh có thể chia sẻ những mã cổ phiếu nào ở vốn hóa lớn đã tác động chung đến thị trường, và bên cạnh đó nhờ anh Hưng chia sẻ thêm giúp Ái cổ phiếu vừa và nhỏ có diễn biến cụ thể như thế nào được không ạ? Thì trong tuần vừa qua thì cũng mặc dù thăng trầm là thế, nhưng mà cũng sẽ có một số mã cổ phiếu có những cái phiên giao dịch khá là ấn tượng và chốt tuần ghi nhận mức tăng so với tuần trước đó, như là VRE, DIC, là thuộc hai nhóm ngành ở bất động sản và ghi nhận đứng đầu ở cái bảng danh sách tăng khi mà đóng cửa tăng hơn 2%. Theo sau đó thì có một số mã khá là quen thuộc như là SPT, VBI, BVH, Đức Xanh, Nam Long và Bao. Thì ở những cái chiều ngược lại thì cái áp lực bán nó lại khá là mạnh đến từ việc chốt lời của nhóm ngành dầu khí, khi mà trong 8 mã dẫn đầu thì đã có tới 3 mã thuộc nhóm ngành dầu khí như là Bình Sơn, OI và BVD thì đều có mức giảm khá là mạnh, và tương tự như là Bình Sơn là mức giảm 10%, OI là 10% và BVD đứng cuối là 8%. Và đứng đầu thì ở trong cái danh sách giảm điểm trong tuần vừa qua đó là mã SFB là với 12%. Đó là diễn biến ở nhóm cổ phiếu có vốn hóa lớn. Còn nếu mà xét ở nhóm cổ phiếu đầu cơ và có thành khoản cao hơn thì chúng ta có thể nhắc được là đà tăng ấn tượng của một mã trong ngành dầu khí, đó là BXL với mức tăng hơn 13%. Theo sau đó là các mã như là KGM, TDC, TTA hay là FCN đều có những cái mức tăng ấn tượng hơn 5% khi mà chốt tuần. Ở chiều ngược lại thì nếu như ở những tuần trước đó là nhóm cổ phiếu về công nghệ là liên tục có những cái tín hiệu tăng khá là tốt, thì cũng tương tự như nhóm dầu khí thì nhóm này đã chịu một áp lực bán khá mạnh ở trong tuần vừa qua, khi mà LC ghi nhận mức giảm hơn 17% so với tuần trước đó. Theo sau đó là các mã như là NED, VIB, CTC và DBG.
Dạ vâng, cảm ơn chia sẻ của anh Hưng. Theo em nhớ thì trong tuần trước khối ngoại và quỹ mở bán ròng khá là mạnh. Vậy thì theo anh diễn biến tiếp theo của khối ngoại trong tuần này sẽ như thế nào? Thì cái diễn biến của khối ngoại tiếp tục là có duy trì cái trạng thái bán ròng của mình. Tuy nhiên mình cũng có thể xem xét là nó đỡ hơn, áp lực hơn khi mà cái giá trị bán ròng đang có xu hướng giảm, khi mà ghi nhận tuần này chỉ bán ròng hơn 4.500 tỷ và ghi nhận mức giảm là 8,3% so với tuần trước đó. Thì trong tuần vừa qua thì trong top 10 mã bán ròng thì FPT là mã đứng cao nhất với hơn 1.200 tỷ được bị nhóm nhà đầu tư khối ngoại bán ròng ở trong tuần vừa qua. Theo sau đó là các mã như là chứng chỉ quỹ là FU, FVND, Thế giới di động, Vinhome, CTG. Còn ở chiều ngược lại thì các mã cổ phiếu như là Masan, Techcombank, Khang Điền, VCI thì lại được nhóm nhà đầu tư mua ròng khá là mạnh ở trong tuần vừa qua. Còn nếu xét về diễn biến của nhóm quỹ mở thì theo dữ liệu của Bloomberg thì trong tuần vừa qua nhóm này đã ghi nhận một cái tín hiệu khá là tích cực khi mà ghi nhận là mua ròng hơn 1 triệu đô, một con số khá là ít ỏi nhưng mà đó là một cái tín hiệu khá là mừng. Và cụ thể khi nhóm này mua ròng mạnh nhiều ở các nhóm quỹ ETF tracking theo chỉ số VN30 như là nhóm của DC, Kim, SSIAM là đã có diễn biến mua ròng khá là mạnh ở trong tuần qua với mức là lần lượt là 6,9 triệu đô, 4,4 triệu đô và 1,3 triệu đô. Còn ở chiều ngược lại, các nhóm như là Fubon và các quỹ mà DC, Diamond và FTSE tracking theo chỉ số FTSE Việt Nam lại có diễn biến là bán ra ròng với giá trị lần lượt là 5,3 triệu đô, 4,4 triệu đô và 1,93 triệu đô. Dạ vâng, theo data tuần trước em nhớ rằng là nhà đầu tư cá nhân chính là đối trọng chính cho đà bán ròng của khối ngoại. Thì không biết là trong tuần này nhà đầu tư cá nhân có tiếp tục giải ngân không anh? Và như bên cạnh đó thì dòng tiền FII ở khu vực châu Á đang dịch chuyển như thế nào? Anh Hưng có thể chia sẻ chi tiết hơn cho khán giả được không ạ? Chắc anh sẽ đến với cái diễn biến của dòng tiền FII của khối ngoại trước. Thì ở trong tuần qua thì tại châu Á, Đài Loan và Nhật Bản là hai quốc gia bị bán ròng khá là mạnh, khi mà Đài Loan được ghi nhận bán ròng là 2,6 tỷ đô ra ở trong tuần vừa qua và Nhật Bản là 0,55 tỷ. Còn ngược lại thì Ấn Độ tiếp tục là nước được thu hút cái đà mua ròng của dòng tiền này khi mà ghi nhận khoảng là 579 triệu đô ở trong tuần vừa qua. Và đến với diễn biến ở trong nước thì như em vừa chia sẻ thì nhóm đầu tư cá nhân trong nước vẫn tiếp tục diễn biến cái việc mua ròng của mình. Tuy nhiên một cái tín hiệu đáng tích cực ở trong tuần vừa qua đó là sự thay đổi trạng thái của nhóm tự doanh khi mà nhóm này đã quay trở lại mua ròng hơn 1.423 tỷ và bên cạnh đó thì là các tổ chức trong nước cũng quay lại mua ròng là 1.256 tỷ. Vậy thì với điểm số VN Index đóng cửa dưới 1.250 điểm như vậy thì trạng thái kỹ thuật của VN Index có thay đổi gì không anh? Và nhờ anh Hưng chia sẻ giúp em thêm những cái chỉ số trên thị trường thế giới. Thì mình sẽ chia ra hai trạng thái đó là ngắn hạn và trung hạn. Thì đối với trong trạng thái ngắn hạn thì hầu hết các chỉ số tại Việt Nam như là VN Index và VN30 đều đã chuyển sang mức đánh giá là trung tính. Còn đối với các chỉ số thế giới như là Kospi, Nikkei và Dow Jones thì đang vẫn duy trì ở mức là đánh giá khả quan. Còn nếu mà xét về mặt mà dài hạn và trung hạn thì có một điểm khá là tích cực khi mặc dù VN Index đã chuyển sang trạng thái là trung tính thì nhưng VN30 vẫn đang ở mức đánh giá là khả quan. Còn các chỉ số thế giới thì là có Kospi và Dow Jones vẫn tiếp tục duy trì mức đánh giá là khả quan. Còn đến với đồ thị kỹ thuật thì mình sẽ cùng nhau nhìn là chỉ số Dow Jones hiện tại đang duy trì và tạo ở mức nền sau một cái nhịp tăng dài trước đó. Thì bản thân anh vẫn kỳ vọng chỉ số này sẽ tạo ổn định và sẽ tiếp tục quay lại vùng đỉnh cao được lập ra vào trong năm nay. Thì với hiện tại đánh giá ở trong ngắn hạn, chỉ số kỹ thuật của Dow Jones đang ở mức là cộng 4 điểm và khả quan. Còn đến với trên chart đồ thị của VN Index
Thì với cái phiên đóng cửa cuối tuần khi mà gãy ngưỡng 1.250 điểm thì đồng thời cũng đã khiến cho chỉ số này gãy những cái mốc hỗ trợ khá là quan trọng như là EMA 50 và EMA 100 tại những cái vùng hỗ trợ 1.250 điểm. Và khi mà đóng cửa ở dưới mức này thì nếu mà xét trên đồ thị kỹ thuật thì trong tuần sau sẽ có những cái nhịp hồi để một lần nữa kiểm định lại những cái ngưỡng hỗ trợ tại 1.250 điểm. Tuy nhiên là cái áp lực cũng giống như là xu hướng mà giảm điểm vẫn đang là cái đè nặng lên thị trường chung. Còn riêng đánh giá và cảm nhận của bản thân anh thì anh nghĩ rằng anh vẫn kỳ vọng thì cái phiên ngày thứ Sáu chỉ là một cái phiên rũ bỏ nhà đầu tư và VN Index sẽ có những cái dấu hiệu về tích lũy tại vùng ngưỡng hỗ trợ từ 1.040 điểm cho tới 1.050 điểm và sau đó sẽ quay lại cái trạng thái tăng điểm của mình ở trong những tuần tiếp theo. Dạ vâng, với những đánh giá về VN Index cũng như VN30 như vậy thì anh Hưng có thể chia sẻ giúp em những mã cổ phiếu có mức độ giao dịch cao nhất trong một tháng trở lại đây cũng như những mã lọt top sức mạnh giá của phòng phân tích được không ạ? Top 20 mã cổ phiếu giao dịch cao nhất ở trong một tháng thì là dẫn đầu là những cái tên khá là quen thuộc. Đó là FPT, Hòa Phát, VPBank, Đức Giang, Thế Giới Động, Sacombank, SNI, Masan và Hoa Sen. Thì có một điểm đáng lưu ý đó là nếu như ở trong những tuần trước đây thì cái mức độ xuất hiện và cái trạng thái đánh giá tiêu cực nó sẽ khá ít. Thì trong cái việc mà tuần vừa qua giảm điểm hơn 30 điểm như vậy đã khiến cho cái mức đánh giá tiêu cực đã dần nhiều hơn ở trong cái bảng xếp hạng này và nó đang xen với cái mức là trung tính. Thì điều này phần nào cũng cảnh báo là thị trường đang trong cái giai đoạn khá là khó khăn và giằng co khá là mạnh đối với các nhóm cổ phiếu này. Còn với việc giảm điểm như trong tuần vừa qua đã khiến cho không có một mã cổ phiếu nào đạt được các tiêu chí sức mạnh giá ở bên phòng của anh, cho nên tuần vừa qua sẽ không có một mã nào trong cái bảng danh sách này. Dạ vâng, thì cuối cùng xin nhờ anh Hưng cùng điểm qua những thông tin trong nước và quốc tế để Ái cùng quý nhà đầu tư cùng nắm nha. Thì trong tuần vừa qua anh đánh giá là sẽ có hai tin mà khá là tích cực đối với nhà đầu tư. Thì đối với tin đầu tiên thì đó là liên quan với cái việc đánh giá của IMF. Thì IMF là một quỹ tiền tệ quốc tế. Thì trong tuần vừa qua thì cái tổ chức này cũng đã đưa ra những cái đánh giá cụ thể như là đã đưa ra mức đánh giá tăng trưởng của Mỹ sẽ đạt ở mức 2,6% ở trong năm nay và điều này thấp hơn là 0,1 điểm phần trăm so với dự báo hồi tháng 4 của cơ quan này. Bởi cái nguyên nhân mà ảnh hưởng tới cái việc mà điều chỉnh lại dự báo có phần giảm hơn này đến từ cái việc là thâm hụt tài chính quá lớn và dẫn đến thì cái quỹ đạo không ngừng đối với cái tỷ lệ nợ công trên GDP của quốc gia hàng đầu thế giới này đang chịu áp lực rất là lớn. Bên cạnh đó là cái thâm hụt tài chính và nợ cao sẽ gây rủi ro cho các nền kinh tế của Mỹ và toàn cầu. Ngoài ra thì cái IMF còn cảnh báo cái việc mà mở rộng các biện pháp hạn chế thương mại sẽ ảnh hưởng một phần nào đối với tài chính cũng như nền kinh tế của Mỹ. Bên cạnh đó thì cái tổ chức này cũng đưa ra tăng trưởng kinh tế của Việt Nam dự kiến là 6% ở trong năm 2024, được hỗ trợ bởi nhu cầu quốc tế mạnh và đầu tư nước ngoài ổn định và các chính sách điều tiết. Thì tổ chức này cũng nhận định Việt Nam sẽ là có xuất nhập khẩu sẽ là một cái động lực hỗ trợ chính của nền kinh tế. Tuy nhiên các vấn đề căng thẳng của địa chính trị cũng một phần nào đó ảnh hưởng với vấn đề xuất nhập khẩu của quốc gia này. Bên cạnh đó thì các vấn đề của thị trường về bất động sản và trái phiếu doanh nghiệp có thể tác động mạnh đến khả năng cấp tín dụng của ngân hàng, và với chính sách mà tiền tệ nới lỏng, áp lực tỷ giá kéo dài sẽ tác động tới một phần nào lạm phát của Việt Nam. Thì anh cũng nói thêm thì là mức đánh giá 6%, tăng trưởng 6% của IMF đánh giá thì nó cũng khá là tương đồng đối với các mục tiêu của nhà nước của chúng ta đặt ra, với việc là tăng trưởng kinh tế trong năm nay của Việt Nam sẽ đạt từ mức 6 cho tới 6,5%.
Còn tin tiếp theo thì đó là một cái tin được ra vào cuối tuần khi mà tăng trưởng GDP trong 6 tháng của Việt Nam đạt là 6,4% và vượt xa mức cùng kỳ trong năm trước. Đây là một cái tin anh đánh giá là khá là tích cực ở trong cuối tuần vừa qua. Khi mà vào ngày 29 tháng 6 thì bà Nguyễn Thị Hương, Tổng cục trưởng Tổng cục Thống kê đã cho biết rằng trong quý 2 tăng trưởng GDP khá là tích cực với tốc độ ước đạt là 6,93% so với cùng kỳ năm trước và chỉ thấp hơn tốc độ là 7,99% của quý 2 năm 2022 nếu xét ở trong 10 năm trở lại đây. Và nếu mà tính chung 6 tháng thì GDP đã tăng là 6,42%, chỉ thấp hơn tốc độ là 6,58% trong 6 tháng đầu năm 2022 nếu xét ở trong giai đoạn là từ năm 2020 cho tới năm 2024. Và trong mức tổng giá trị tăng thêm của toàn nền kinh tế, 6 tháng khu vực lâm nghiệp thủy sản là tăng là 3,38%, đóng góp là 5,96%, còn khu vực công nghiệp và xây dựng là tăng 7,51%, đóng góp là 44,28%. Và cũng theo Cục Thống kê thì là một cái chỉ số khá là quan trọng đó đối với nền kinh tế, đó là chỉ số lạm phát bình quân ở trong quý 2 năm 2024 đã tăng là 4,39% so với cùng kỳ năm trước, và tính chung 6 tháng đầu năm 2024, lạm phát đã tăng là 4,08% so với cùng kỳ năm 2023. Thì nguyên nhân CPI trong 6 tháng đầu năm tăng so với cùng kỳ năm trước là bởi các nguyên nhân chủ yếu như là giá của nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống bình quân 6 tháng trong năm 2024 đã tăng là 4% so với cùng kỳ, làm tác động tới CPI chung tăng là 1,34 điểm phần trăm. Bên cạnh đó thì các nhóm giá về nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng đã ghi nhận mức tăng là 5,51% so với cùng kỳ năm trước, làm tác động đến CPI chung tăng là 1,04 điểm phần trăm. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ của anh Tiến Hưng. Và đến đây thời lượng của bản tin Mastalk đã hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm, theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký và nút chuông thông báo để không bỏ lỡ số phát sóng nào của chúng tôi. Và bây giờ, Diệu Ái và anh Tiến Hưng xin chào và hẹn gặp lại.